Đây là vụ án kỳ lạ nhất mà tôi từng gặp từ trước đến nay. Một thanh niên trông có vẻ thật thà, chất phác lại chủ động chạy đến đội hình sự tự thú, nói rằng mình đã hạ sát người khác. Thủ đoạn gây án của hắn cao tay đến mức có thể gọi là hoàn hảo, không để lại dấu vết hay bằng chứng nào. Nếu Lâm Hạo không chủ động đầu thú, căn bản chúng tôi sẽ không bao giờ phát hiện ra. Nhưng điều kỳ lạ là theo lời khai của hắn, khi chúng tôi tìm đến nơi giấu xác thì lại chẳng thấy thi thể nạn nhân đâu cả. Ngay cả các manh mối về người mất tích trên diện rộng cũng không hề có. Đúng lúc chúng tôi bắt đầu nghi ngờ Lâm Hạo vì muốn tìm cảm giác mạnh mà báo án giả thì một tin nhắn xem xong tự hủy đã khiến cả vụ án thay đổi đầy kịch tính. Chỉ một giây trước, Lâm Hạo còn khăng khăng tự thú, giây sau hắn đã bị ám sát. Mặc dù cuối cùng phía cảnh sát đã trải qua nhiều sóng gió để tìm thấy thi thể và bắt được hung thủ thực sự, nhưng tôi vẫn luôn thắc mắc một điều, vụ án đó vốn không liên quan trực tiếp đến anh ở hiện tại. Tại sao anh lại tự ý đi đầu thú, nhận mình là kẻ sát nhân? Việc này không chỉ khiến anh suýt mất mạng mà giờ còn phải ngồi tù, có đáng không? Tôi tự thú là vì tôi đã hạ sát người mà. Anh đi theo họ sang phòng thẩm vấn số 2, tôi sẽ sang đó ngay. Cúp điện thoại ở phòng bảo vệ, cả người tôi thấy mệt mỏi vô cùng. Cảnh sát hình sự cũng là con người, kỳ nghỉ mà bị xếp trực nhật đã là một chuyện bực mình. Giờ lại đụng phải án mạng thì đúng là họa vô đơn chí, phiền tăng gấp bội. Dù không hiểu tại sao lại có người chạy thẳng đến đội hình sự để đầu thú, vì thường thì người ta sẽ chọn nơi gần nhất như tìm xe tuần tra trên phố, đến đồn công an phường, thậm chí là gọi điện thoại, nhưng người này lại khăng khăng tự mình đến tận đội hình sự. Không hiểu thì tính sau, có án là phải làm, đó là công việc, cũng là trách nhiệm. Tôi vội vàng mặc quần áo, gọi Chu trưởng phòng đang trực cùng phi thẳng đến phòng thẩm vấn. Đến nơi, người thanh niên đã bị mấy anh cảnh sát hỗ trợ khống chế, ngồi trên ghế thẩm vấn chuyên dụng. Đó là một thanh niên ngoài 20 tuổi, dáng người cao gầy, nhìn mặt mũi có vẻ là kiểu người thật thà, hướng nội và ít nói. Đặc biệt là biểu cảm của hắn rất bình tĩnh, hoàn toàn không giống một kẻ sát nhân vừa đi tự thú chút nào. Nhưng vẻ bề ngoài thường là thứ lừa tình nhất. Vì vậy, tôi chuẩn bị hỏi han tình hình theo đúng quy trình. Họ tên: Lâm Hạo, 26 tuổi, nghề nghiệp: thất nghiệp. Tôi nhận ra khi Lâm Hạo trả lời về nghề nghiệp, nét mặt có thoáng chút ngập ngừng, rõ ràng không hẳn là thực sự thất nghiệp. Nhưng hắn đã đến tự thú, lại là án mạng, tôi không rảnh để hỏi chi tiết mà vào thẳng vấn đề. Anh đã hạ sát ai? Một người phụ nữ. Câu trả lời này thật khiến người ta phát hỏa. Tôi hỏi là nam hay nữ chắc? Tôi tức giận đập bàn. Người phụ nữ bị anh sát hại tên là gì? Không biết. Khi Lâm Hạo nói không biết tên nạn nhân, tôi lập tức nhận ra đây có thể là một vụ sát hại ngẫu nhiên hoặc phạm tội trong lúc bốc đồng. Thông thường loại án này là khó phá nhất vì nạn nhân mang tính ngẫu nhiên, hành động của hung thủ cũng đầy những biến số không xác định. Nếu không phải Lâm Hạo chủ động đầu thú, e rằng lúc chúng tôi phát hiện ra thi thể cũng phải tốn không ít công sức. Thế là tôi vội truy vấn: tại sao anh lại hạ sát cô ta? Lâm Hạo do dự một hồi lâu mới ấp úng nói: cứ coi như là để tìm cảm giác mạnh đi. Tôi tức đến mức muốn đánh người. Thật là điên rồ, đó là một mạng người cơ mà. Hắn vì muốn tìm cảm giác mạnh mà đem mạng sống của người khác ra làm trò đùa sao? Nói thật, nếu đây không phải là phòng thẩm vấn, tôi đã giáng cho hắn một cú tát cháy má rồi. Nhưng đen đủi thay, đây lại là phòng thẩm vấn, mấy cái camera đang nhìn chằm chằm kia, tôi chỉ có thể nén cơn giận trong lòng. Anh hạ sát người ở đâu? Bằng cách nào? Lâm Hạo lại bắt đầu làm nhảm. Trước đây tôi viết tiểu thuyết trinh thám, viết mấy năm chuyện tội phạm rồi mà cứ cảm thấy viết không ra được cảm giác chân thực. Thế là tôi đi giao hàng. Chu trưởng phòng lập tức ngắt lời: đợi đã, chẳng phải lúc nãy anh bảo mình thất nghiệp à? Lâm Hạo thở dài: sắp 30 tuổi rồi mà không có công việc ổn định, chẳng phải là thất nghiệp sao? Được rồi, hắn cũng biết giữ thể diện gớm, nhưng tôi không có tâm trạng cùng hắn thảo luận chuyện nghề nghiệp sang hèn. Tôi liếc mắt ra hiệu cho Chu trưởng phòng im lặng rồi lại đập bàn: nói tiếp đi. Lúc này Lâm Hạo mới bắt đầu khai báo toàn bộ đầu đuôi quá trình gây án. Vốn dĩ tôi nghĩ đi giao hàng để cải thiện cuộc sống, ai dè làm thật mới thấy còn khổ hơn cả viết chuyện. Một đơn được 3 đến 5 đồng, vừa cực vừa mệt không nói. Đằng nay ngày càng nhiều người thất nghiệp đổ xô đi tranh việc khiến lượng đơn hàng sụt giảm. Mấy năm trước một ngày còn kiếm được 100 đơn, giờ dậy sớm về khuya, giao được 20-30 đơn đã là tốt lắm rồi. Tôi chợt muốn hạ sát một người thử xem sao, xem có tìm được chút linh cảm nào để về viết chuyện tiếp không. Đêm ngày 22 tháng trước, tôi đã đi giao hàng ròng rã 3 tháng trời, thực sự không làm nổi nữa rồi. Thấy Lâm Hạo nói chuyện dài dòng, tôi không ngắt lời hắn, bởi vì nhiều năm thẩm vấn hình sự đã khiến tôi ghi nhớ nằm lòng kỹ năng tư duy đường cơ sở. Cái gọi là tư duy đường cơ sở là trong lúc thẩm vấn phải quan sát kỹ phản ứng của nghi phạm, nghe kỹ mô tả của họ, đồng thời thiết lập một kho dữ liệu cơ sở trong đại não, từ đó làm rõ từng chi tiết nghi phạm nói có khớp hay không, mốc thời gian có kẽ hở nào không, tổng thể có logic hay không. Vì vậy, tôi để Chu trưởng phòng phụ trách ghi chép, còn mình thì chăm chú quan sát biểu cảm của Lâm Hạo. Phải thừa nhận, Lâm Hạo kể rất chi tiết. Hành động phạm tội của hắn khiến tôi phẫn nộ, nhưng thủ đoạn gây án thực sự khiến tôi chấn động tận đáy lòng. Nếu không phải Lâm Hạo chủ động tự thú,
e rằng đây sẽ thực sự trở thành một vụ án treo. Lâm Hạo nói, để trải nghiệm xem cảm giác hạ sát người thực sự là thế nào, hắn đã đến công viên đất ngập nước phía tây thành phố cách khu nhà không xa để khảo sát thực địa suốt mười mấy ngày. Cho đến đêm ngày 22 tháng 4, cảm thấy kế hoạch của mình đã hoàn hảo đến cực điểm, không thể có bất kỳ sai sót nào, hắn mới mang theo khăn tắm, túi chống nước và bình oxy mua trên mạng để xuất phát. Hơn 11 giờ đêm, đầu tiên hắn giả vờ đi dạo quanh con đập. Sau khi phát hiện một cô gái đang chơi điện thoại một mình trong góc khuất của camera bên bờ sông, hắn lập tức chọn cô ta làm mục tiêu. Sau đó hắn chọn một điểm mù của camera, cởi quần áo cho vào túi chống nước rồi xuống nước. Hắn ôm một tảng đá dưới mặt nước, từng chút một đi đến vị trí của cô gái, kéo cô gái xuống nước siết cổ. Để ngăn thi thể nổi lên bị phát hiện, hắn còn cố tình dùng dây thừng và đinh sắt cố định thi thể dưới đáy sông. Sau đó cảm giác hạ sát người khiến tim hắn đập loạn xạ cùng với nỗi sợ hãi về hậu quả khiến hắn run rẩy cả người. Nhưng cứ nghĩ đến việc nếu thi thể không bị phát hiện, hắn sẽ thực hiện được một vụ tội phạm hoàn hảo. Vì vậy, hắn nén sự phấn khích lẫn sợ hãi, cố tình lặn dưới đáy sông cho đến khi hết oxy mới lên bờ ở vị trí điểm mù thứ 3 của camera, rồi thay quần áo đi về nhà. Những ngày này, nỗi sợ và sự hưng phấn khiến hắn không ngủ được. Hắn vốn nghĩ theo thời gian, mùi tử khí sẽ thu hút sự chú ý của cảnh sát, ngờ đâu mười mấy ngày trôi qua vẫn không có ai phát hiện, cộng thêm việc lương tâm cắn rứt ngày càng dữ dội, hắn mới chủ động chạy đi đầu thú. Khai xong quá trình và thủ đoạn gây án, ánh mắt Lâm Hạo thay đổi, có vẻ đau đớn, lại có vẻ phấn khích. Thật đấy, tôi thực sự không chịu nổi nữa rồi. Tôi vốn nghĩ hạ sát người sẽ khiến tôi hưng phấn, từ đó viết ra tác phẩm tốt hơn, nhưng sau khi làm thật, trong lòng tôi chỉ toàn là nỗi lo sợ vô tận, một chữ cũng không viết nổi. Thế nên tôi mới đến đầu thú, tôi không muốn gặp ác mộng nữa. Giờ cứ nhắm mắt lại là tôi lại thấy bộ dạng trợn mắt không nhắm được của cô gái đó. Có lẽ vì hồi tưởng lại cảnh tượng chính tay mình siết cổ người phụ nữ, Lâm Hạo xúc động mạnh, liên tục gào thét đòi chúng tôi xử tử hắn. Tôi và Chu trưởng phòng nhìn nhau, Chu trưởng phòng hiểu ý ngay lập tức, chạy ra ngoài sắp xếp người đến đoạn sông Lâm Hạo nói để lặn tìm. Còn tôi thì vừa an ủi vừa khéo léo dò hỏi thông tin từ Lâm Hạo. Mặc dù Lâm Hạo đã tự thú và khai báo rất đầy đủ nhưng hồ sơ vụ án vẫn cần phải chi tiết và hoàn thiện hơn. Không thể nào chỉ dùng một câu hung thủ chủ động đầu thú, thừa nhận hành vi mà nộp lên viện kiểm sát được. Vì vậy, tôi hỏi rất kỹ. Lâm Hạo tỏ ra phối hợp, chủ động cho tôi xem hồ sơ mua hàng trên mạng của hắn. Đúng là có ghi chép mua bình oxy, túi chống nước, dây thừng, mỏ neo, sách các loại. Thời gian đều là trước ngày 22. Nhìn qua thì mọi chuyện đều hợp tình hợp lý. Để gây án, hắn thực sự đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Nhưng đúng lúc tôi nghĩ chỉ cần tìm thấy thi thể là có thể thuận lợi kết thúc vụ án để tiếp tục hưởng kỳ nghỉ thì một cuộc điện thoại của Chu trưởng phòng lại khiến tôi nổi nóng. Không có thi thể, anh chắc chắn là không có thi thể chứ? Trong điện thoại, Chu trưởng phòng nói ông ấy đã sắp xếp thợ lặn xuống nước dựa theo lời khai của Lâm Hạo, tìm kiếm kỹ lưỡng suốt hơn 3 tiếng đồng hồ dọc đoạn sông đó, đừng nói là thi thể, ngay cả một cọng lông cũng không thấy. Ông ấy nghi ngờ Lâm Hạo viết chuyện đến mức tẩu hỏa nhập ma, đang báo án giả để giỡn cợt chúng tôi. Ngay lập tức trong lòng tôi bắt đầu nghi hoặc. Cúp điện thoại xong, tôi hỏi Lâm Hạo: "Thi thể đâu? Chẳng phải anh nói thi thể đã được anh cố định dưới đáy sông sao?" Lúc đặt câu hỏi, tôi cố ý quan sát biểu cảm của Lâm Hạo. Chấn động, chính là chấn động. Nghe thấy không tìm thấy thi thể, sự kinh ngạc trong ánh mắt Lâm Hạo là không thể lừa được tôi. Sao có thể chứ? Thi thể rõ ràng là ở dưới sông mà. Có phải các anh tìm nhầm chỗ không? Tôi kiên quyết lắc đầu. Yên tâm đi, chúng tôi là chuyên nghiệp. Chỉ cần anh nói không sai địa điểm, chúng tôi tuyệt đối không tìm nhầm. Nhưng thi thể... Lâm Hạo cuống lên, dường như cũng đầy thắc mắc trước sự biến mất không dấu vết của thi thể. Cả người bắt đầu ăn nói lộn xộn. Thấy vậy, tôi định đập bàn bắt hắn bình tĩnh lại thì Lâm Hạo đột nhiên kêu lên: "Camera! Đúng rồi, các anh có thể kiểm tra camera. Camera của ngày xảy ra vụ án." Mặc dù để gây án, tôi đã tránh camera suốt cả quá trình, nhưng công viên đất ngập nước có nhiều camera như vậy, chắc chắn sẽ quay được người phụ nữ đó. Các anh cho tôi xem camera ngày hôm đó, tôi sẽ chỉ cho các anh. Sau đó, các anh tra cứu thông tin của cô ấy rồi liên lạc với người nhà, chẳng phải sẽ biết cô ấy có mất tích hay gặp nạn không sao. Có lẽ chính Lâm Hạo cũng không ngờ rằng thi thể lại biến mất nên hắn đã chủ động cung cấp manh mối phá án, còn tôi thì trong lòng cũng đầy nghi hoặc. Một mặt, việc Chu trưởng phòng dẫn đội tìm kiếm dưới lòng sông suốt hơn 3 tiếng đồng hồ mà không thấy thi thể là sự thật. Mặt khác, lời khai của Lâm Hạo lại quá đỗi chi tiết. Không chỉ quá trình chuẩn bị kỹ lưỡng đến đáng sợ mà hắn còn chủ động yêu cầu thông qua camera để tìm kiếm người phụ nữ bị hắn hạ sát. Vì vậy nhất thời tôi cũng không thể xác định được liệu Lâm Hạo thực sự đã gây án hay là do viết tiểu thuyết đến mức tẩu hỏa nhập ma rồi cố tình báo án giả để đùa giỡn chúng tôi. Thế là tôi hỏi về ngoại hình đại khái của nạn nhân. Lâm Hạo không hề giấu giếm. Tôi nhớ rất rõ, cô ta mặc đồ rất gợi cảm, áo lót trắng bó sát không tay, bên dưới mặc váy cực ngắn, giày cao gót màu đỏ. Đúng là giày cao gót màu đỏ. Tóc xõa dài. Lúc tôi kéo cô ta xuống nước, hình như cô ta đang khóc. Nói xong,
Lâm Hạo lại một lần nữa bày tỏ mong muốn được xem camera, sẵn sàng đích thân giúp tôi chỉ ra vị trí. Sự chủ động hết lần này đến lần khác của hắn khiến tôi nảy sinh nghi ngại. Tôi giao cho mấy anh cảnh sát hỗ trợ canh giữ Lâm Hạo rồi một mình chạy về văn phòng, mở camera đêm ngày 22 tháng 4 tại công viên đất ngập nước Thành Tây để rà soát từng cái một. Nhìn một mạch hết hơn 2 tiếng đồng hồ, cho đến khi Chu trưởng phòng thất thểu trở về, tôi vẫn không tìm thấy người phụ nữ như lời Lâm Hạo mô tả. Thằng cha đó chắc chắn là báo án giả để đùa giỡn chúng ta rồi. Chu trưởng phòng tức giận bừng bừng hét lên. Bây giờ đúng là hạng người nào cũng có, coi tư pháp như trò đùa, tôi nhất định phải tạm giam nó, tạm giam ở mức tối đa. Nhìn Chu trưởng phòng bị hành hạ cả buổi chiều đang giận dữ đòi tạm giam Lâm Hạo, tôi đột nhiên nhớ lại biểu cảm của Lâm Hạo khi biết không tìm thấy thi thể và ánh mắt khẩn thiết đòi xem camera mấy lần liền. Tôi luôn cảm thấy có vấn đề, bởi vì sau khi xem liên tục hơn 2 tiếng camera, tuy không tìm thấy hình ảnh nạn nhân như Lâm Hạo mô tả, nhưng tôi lại thấy Lâm Hạo. Có một chiếc camera đã quay được cảnh Lâm Hạo thực sự có đến bờ sông vào đêm đó. Chỉ là hắn không xách theo đồ đạc gì cả, thời gian thì muộn hơn nửa tiếng so với thời điểm gây án mà hắn khai. Đặc biệt là thủ đoạn gây án mà hắn mô tả cùng với sự kinh hãi mà một người bình thường nên có sau khi giết người lần đầu trông không giống như giả vờ. Vậy rốt cuộc Lâm Hạo đang báo án giả để lừa chúng tôi hay còn ẩn tình nào khác? Dù sao đây cũng là án mạng, giờ đối phương lại chủ động tự thú, nếu không làm rõ ngọn ngành mà chẳng may xảy ra sai sót thì chẳng ai gánh nổi trách nhiệm. Vì vậy sau một hồi cân nhắc, tôi lại kéo Chu trưởng phòng vào phòng thẩm vấn. Quả nhiên, vừa thấy chúng tôi, Lâm Hạo đã lập tức hỏi xem tôi đã tìm thấy người phụ nữ đó trên camera chưa, đã tra ra thông tin danh tính của cô ta chưa. Thấy Lâm Hạo nôn nóng như vậy, tôi không trả lời trực tiếp mà lấy danh nghĩa đi chỉ điểm hiện trường, bảo người áp giải Lâm Hạo về nhà hắn trước. 2 giờ chiều, chúng tôi đến nhà Lâm Hạo, mọi thứ đều đúng như lời hắn nói. Hắn sống ở khu chung cư Thủy Ngạn Minh Châu ngay sát công viên đất ngập nước. Đó là một căn hộ 2 phòng ngủ nhỏ nằm trên tầng 23, nhìn ra hướng bắc của công viên. Từ cửa sổ phòng ngủ phía bắc có thể nhìn thấy rõ ràng mọi thứ trong công viên, và trên bàn làm việc trong phòng ngủ có đặt một chiếc kính thiên văn. Tôi cầm kính thiên văn lên xem, là loại có độ phóng đại cao. Tôi giả vờ tình cờ hỏi Lâm Hạo, bút danh của anh là gì? Lâm Hạo lại bắt đầu chế độ luyên thuyên. Làm quan thì muốn thuận lợi, làm ăn thì muốn phát đạt. Chúng tôi viết lách thì tự nhiên là muốn nổi tiếng. Bút danh của tôi là Thư Hỏa, vì tôi muốn nổi tiếng. Thế anh đã nổi tiếng chưa? Giới thiệu vài đoạn tác phẩm tâm đắc của anh đi, để lúc nào tôi bái đọc. Lâm Hạo lập tức lộ vẻ lúng túng, ấp úng nói, không có cái số đó, nếu không đã chẳng phải đi giao hàng. Vậy à, thế cái kính thiên văn này thì sao? Tôi giơ chiếc kính thiên văn trong tay lên. Lâm Hạo giải thích ngay, hồi trước viết chuyện, tôi cứ rú rú trong nhà không ra ngoài, thỉnh thoảng lấy ra ngắm cảnh bên ngoài cho đỡ cuồng chân, coi như mình đã ra khỏi cửa. Vì sao tôi không vạch trần hắn? Bởi vì tôi nhớ rõ trong danh sách mua sắm của Lâm Hạo, chiếc kính thiên văn đó được mua vào đầu tháng trước, mà theo lời khai của hắn, lúc đó hắn đang đi giao hàng. Cho nên tôi biết dù bây giờ có hỏi, hắn cũng sẽ nói là dù đi giao hàng nhưng vẫn tranh thủ thời gian để sáng tác, nếu không cũng chẳng phải vì tìm linh cảm mà đi sát hại người. Vì vậy tuy tôi nghi ngờ có vấn đề nhưng do tạm thời chưa làm rõ được nên cũng đành giả vờ như không biết. Lúc soát nhà Lâm Hạo thêm một lúc, tìm thấy bình oxy, túi chống nước và các công cụ gây án khác như hắn đã khai, chúng tôi lại áp giải Lâm Hạo ra bờ sông. Giữa đám đông hiếu kỳ đứng xem, tôi để Lâm Hạo chỉ điểm hiện trường phạm tội, đi đường nào ra bờ sông, xuống nước ở chỗ nào, hạ sát ở đâu, cuối cùng lên bờ từ đâu và về nhà bằng cách nào. Lâm Hạo chỉ ra từng thứ một và liên tục nhấn mạnh về thủ đoạn gây án cụ thể của mình. Cho đến hơn 5 giờ chiều, khi Lâm Hạo đã chỉ xong toàn bộ hiện trường và một lần nữa bày tỏ mong muốn được gặp người nhà nạn nhân, tôi khoanh tay nhìn chằm chằm vào hắn. Lâm Hạo, anh thực sự đã sát hại người sao? Lâm Hạo cuống lên. Chẳng lẽ tôi nói nhảm à? Tôi mà không làm thì tự thú làm gì? Nhưng thợ lặn chúng tôi sắp xếp đã tìm từ sáng đến giờ, tại sao lại không thấy thi thể? Tôi chỉ tay ra phía thợ lặn đang làm việc dưới sông. Chẳng phải anh nói đã cố định thi thể dưới lòng sông sao? Lâm Hạo nhất thời cứng họng. Có lẽ là bị nước cuốn trôi rồi. Tôi lạnh lùng cười. Lý do hay đấy, nhưng nếu bị nước cuốn trôi, tại sao đến giờ vẫn không có ai báo án? Tôi đã xem camera ngày 22, anh đúng là có ra bờ sông, nhưng muộn hơn nửa tiếng so với thời gian anh khai gây án. Hơn nữa, tất cả camera trên đường trong công viên đều không quay được người phụ nữ như anh mô tả. Nếu cô ta thực sự tồn tại, cô ta đến bờ sông bằng cách nào? Đừng có nói với tôi là cô ta có ý thức chống trinh sát nhé. Anh đã dày công lên kế hoạch, tránh né camera suốt cả quãng đường mà vẫn bị một chiếc camera ẩn quay được. Cô ta là một cô gái, sao có thể hoàn toàn không bị quay lại được chứ? Quan trọng nhất là anh liên tục truy hỏi chúng tôi đã tra ra danh tính người phụ nữ đó chưa? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Là để tìm cảm giác mạnh, báo án giả trêu đùa chúng tôi hay là anh có mục đích khác? Đối mặt với hàng loạt câu chất vấn của tôi, Lâm Hạo vẫn ngoan cố, nói rằng nếu hắn không gây án thì mắc gì phải chạy đến đội hình sự tự thú. Về vấn đề tại sao camera không quay được người phụ nữ đó,
Lâm Hạo giải thích. Chắc chắn là các anh tìm không kỹ, không tin thì cho tôi xem camera, tôi chắc chắn sẽ tìm ra cô ta. Thấy Lâm Hạo 5 lần 7 lượt yêu cầu đích thân kiểm tra camera ngày hôm đó, tôi lập tức nhận ra vấn đề nằm ở đây. Hoặc là camera ngày hôm đó có vấn đề, hoặc là mục đích xem camera của Lâm Hạo có vấn đề. Nhưng vấn đề nằm ở đâu, nhất thời tôi cũng chưa nghĩ ra được. Được rồi, chúng tôi phá án có quy trình riêng, không cần anh chỉ tay 5 ngón. Tuy hiện giờ chưa tìm thấy thi thể nhưng vì anh khăng khăng mình đã gây án nên dù anh có làm thật hay không anh cũng đừng mong được về. Nói xong tôi dặn dò Chu trưởng phòng đưa anh ta đến trại tạm giam, cứ tạm giam 10 ngày về hành vi báo án giả lãng phí lực lượng cảnh sát, phạt thêm 1.000 tệ. Sau đó điều tra các đầu mối về người mất tích, nếu phát hiện có người mất tích trùng khớp thì kết án tội cố ý gây thương tích dẫn đến tử vong, trực tiếp chuyển giao cho viện kiểm sát. Chu trưởng phòng bị hành hạ cả ngày mà không thu hoạch được gì, sớm đã mất kiên nhẫn, kéo Lâm Hạo lên xe. Lâm Hạo vẫn gào thét đòi xem camera, đòi gặp người nhà nạn nhân để xin lỗi trực tiếp. Tôi không thèm để ý, cùng 2 cảnh sát hỗ trợ lên một chiếc xe khác quay về đội. Vừa về đến nơi, tôi lập tức đem bình oxy, túi chống nước, kính thiên văn thu giữ được từ nhà Lâm Hạo đến phòng kỹ thuật hình sự. Kết quả có rất nhanh, chỉ hơn nửa tiếng sau, báo cáo giám định đã được đưa ra. Nhìn thấy báo cáo, tôi lập tức thấy đau đầu. Báo cáo giám định ghi rõ ràng, bình oxy và túi chống nước đều có dấu vết đã qua sử dụng và qua đối chiếu vi sinh vật bám bên trên xác nhận chúng thực sự được dùng dưới sông Sa Hà. Nghĩa là Lâm Hạo thực sự đã dùng những thứ này ở sông Sa Hà. Vụ án mạng không tìm thấy thi thể có lẽ thực sự tồn tại. Nhưng vấn đề cũng từ đó mà ra, nếu vụ án mạng Lâm Hạo khai là có thật, hắn thực sự đã hạ sát người, vậy tại sao một kẻ có thể vạch ra thủ đoạn phạm tội tuyệt diệu như vậy lại ngu ngốc đến mức giữ lại những công cụ gây án này? Hắn biết rõ khi gây án phải tránh camera, thậm chí để tránh bị lộ, không chỉ dùng dây thừng và mỏ neo cố định người chết dưới đáy sông mà còn đổi chỗ khác để lên bờ rồi đi đường vòng về nhà. Một kẻ có chỉ số thông minh cao như vậy lại ngu đến mức để công cụ gây án ở nhà cho đến bây giờ sao? Cho dù hắn đến tự thú vì 10 mấy ngày trôi qua lương tâm cắn rứt, nhưng lúc đó hắn vừa mới gây án xong cơ mà. Một kẻ tàn nhẫn vì muốn tìm cảm giác mạnh mà sát hại người qua đường vô tội, liệu khi vừa thực hiện xong tội ác có không tiêu hủy công cụ gây án ngay lập tức không? Tôi nghĩ mãi không thông. Đúng lúc tôi đang bế tắc thì Chu trưởng phòng vừa đưa Lâm Hạo đến trại tạm giam đã quay lại. Vẻ mặt gì thế kia? Sao cứ như bị táo bón vậy? Chu trưởng phòng tâm trạng khá tốt, vừa đẩy cửa vào đã đùa một câu. Nhưng tôi không có tâm trạng đó. Tôi xoa xoa sống mũi. Tình hình sao rồi? Tôi đang hỏi về phản hồi từ đồn công an và trung tâm chỉ huy 110. Chu trưởng phòng cười nói. Hỏi rồi, các đồn công an và trung tâm 110 gần đây đều không nhận được báo cáo về người mất tích nào cả. Lâm Hạo rõ ràng là báo án giả để đùa giỡn chúng ta thôi. Thực sự là án giả sao? Trước vẻ mặt ngạc nhiên của Chu trưởng phòng, tôi đẩy bản báo cáo giám định của phòng kỹ thuật ra cho ông ấy tự xem. Tuy nhiên, Chu trưởng phòng chỉ lướt qua một cái rồi bảo. Cái này tính là gì? Chẳng qua là có dấu vết sử dụng thôi mà. Tôi đoán là nó viết chuyện bị tẩu hỏa nhập ma, tự mình nhập tâm vào tình tiết do chính mình nghĩ ra thôi. Có lẽ vì hắn là người thích sự thực tế để kiểm chứng xem tình tiết mình thiết kế có khả thi không, nên đã mua bộ đồ đó xuống sông thử nghiệm rồi cố tình đến tự thú. Thấy Chu trưởng phòng khẳng định chắc nịch như vậy, tôi thuận miệng hỏi. Nói thử xem, thế nào gọi là cố tình tự thú? Chu trưởng phòng kéo ghế ngồi đối diện tôi. Chẳng phải nó nói mình thiếu linh cảm nên muốn làm thử xem sao ư? Người bình thường mấy ai dám làm thật. Có lẽ nó chỉ muốn thông qua cách tự mình nhập vai này để trải nghiệm thực tế quy trình phá án của chúng ta, để sau này có linh cảm khi viết chuyện thôi. Dù sao chính nó cũng nói là viết mãi không thấy chân thực mà. Chu trưởng phòng cằn nhằn không ngớt sau một ngày vất vả. Tóm lại một câu, không có án mạng. Lâm Hạo báo án giả, bởi vì chúng tôi không tìm thấy thi thể. Trung tâm 110 và các đồn công an gần đây cũng không có tin báo người mất tích. Tôi biết sát theo logic hiện có, đúng là lý lẽ đó. Vì không có thi thể, không có người mất tích thì không thể có án mạng. Mà Lâm Hạo là một người viết lách, lại chuyên viết chuyện tội phạm, việc giả lập ra trạng thái tâm thần kinh hãi bất an sau khi gây án là hoàn toàn có khả năng. Nhưng tôi luôn cảm thấy việc Lâm Hạo liên tục đòi xem camera có vấn đề. Thế là tôi kéo Chu trưởng phòng lại cùng phân tích. Cứ theo lời anh nói đi, trước tiên chúng ta giả định vụ án mạng không tồn tại. Mục đích tự thú của Lâm Hạo là để trải nghiệm cảm giác bị thẩm vấn như một tội phạm thực thụ để tìm linh cảm sáng tác. Vậy tại sao hắn lại nhất quyết đòi xem camera? Có phải camera đêm đó có vấn đề thực sự không quay được người phụ nữ đó? Hay là hắn muốn thông qua camera để tìm kiếm thứ gì? Chu trưởng phòng há hốc mồm, mãi không nói nên lời. Tôi nói tiếp. Lùi lại một bước, chúng ta giả sử vụ án mạng thực sự tồn tại và Lâm Hạo thực sự là một kẻ điên vì tìm cảm giác mạnh mà sát hại một người phụ nữ vô tội. Vậy tại sao Lâm Hạo lại giữ lại công cụ gây án đến tận bây giờ? Hắn hoàn toàn có cơ hội tiêu hủy chúng, nhưng hắn lại không làm, điều này không hợp lý. Quan trọng nhất là Lâm Hạo nói hắn đến tự thú vì lương tâm cắn rứt, nhưng nếu lương tâm cắn rứt, tại sao chúng tôi không tìm thấy thi thể ở nơi hắn khai? Là có người đã di rời thi thể hay hắn căn bản không nói ra vị trí giấu xác thực sự? Trong văn phòng,
Tôi không ngừng phân tích tình hình hiện tại. Chu trưởng phòng nghe tôi hỏi mà ngẩn cả người. Nhưng phá án là phải như vậy, trong lúc suy nghĩ lạnh lùng phải chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Đồng thời, tất cả các mốc logic sẽ càng lúc càng rõ ràng theo sự phân tích và suy luận không ngừng. Cuối cùng kết luận tôi đưa ra là án mạng chắc chắn tồn tại, nhưng Lâm Hạo không phải hung thủ trực tiếp. Chu trưởng phòng có vẻ đã hiểu ra. Ý cậu là Lâm Hạo có lẽ là người chứng kiến vụ án chứ không phải kẻ thực hiện. Đêm ngày 22 tháng 4 đó, hắn chỉ tình cờ chứng kiến án mạng xảy ra thôi. Tôi gật đầu. Đúng vậy. Điều này giải thích tại sao khi Lâm Hạo mô tả hình ảnh người phụ nữ, hắn nói cô ta mặc áo lót trắng bó sát không tay, giày cao gót đỏ, nhưng khi nhắc đến phần thân dưới, hắn chỉ dùng 3 chữ váy cực ngắn để mô tả mập mờ về màu sắc của chiếc váy. Chu trưởng phòng nói, bởi vì hắn không nhìn thấy. Đúng là vì không nhìn thấy. Tôi lấy chiếc kính thiên văn thu được từ nhà Lâm Hạo ra, đưa đến trước mặt anh. Chiều nay ở nhà Lâm Hạo, tôi đã dùng kính thiên văn này nhìn ra bờ sông. Nó chỉ là một chiếc kính độ phóng đại cao thông thường dành cho dân dụng, mà theo lời khai của Lâm Hạo, án mạng xảy ra ban đêm. Dù công viên Thành Tây những năm nay được cải tạo rất đẹp, ban đêm có đèn thảm cỏ trang trí nhưng ánh sáng không mạnh, nhà hắn lại cách bờ sông khá xa. Cho nên màu trắng và màu đỏ là những màu dễ phân biệt nhất trong đêm tối. Đó là lý do Lâm Hạo có thể nói chính xác màu áo và giày cao gót của người phụ nữ. Nhưng váy của cô gái có thể là màu đen, màu xám hoặc thậm chí là màu xanh, những màu dễ bị bóng đêm che lấp. Lâm Hạo không chắc chiếc váy rốt cuộc là màu gì nên mới cố ý không nói, chỉ nói là váy ngắn. Vì vậy tôi nghi ngờ Lâm Hạo chỉ là người chứng kiến vụ án, sau đó mới mang theo mục đích riêng chạy đến hiện trường. Đó là lý do tại sao camera ẩn quay được hắn vào thời điểm muộn hơn nửa tiếng so với thời gian xảy ra án mạng. Có lẽ Lâm Hạo căn bản không nhận ra sự tồn tại của chiếc camera ẩn đó. Hắn thường xuyên viết chuyện tội phạm, lại hiểu rõ kỹ thuật hình sự hiện nay, chỉ cần tìm thấy thi thể là có thể suy đoán chính xác thời gian tử vong, nên hắn mới vội vàng chạy đến hiện trường làm các bước chuẩn bị cho mục đích mà hắn muốn đạt được. Nếu tôi phân tích không lầm, trong nửa tiếng đó, Lâm Hạo có lẽ đang cân nhắc lợi hại hoặc cũng có thể đang lên kế hoạch gì đó. Cho đến khi cảm thấy mình đã nắm chắc 10 phần, hắn mới dám ra bờ sông. Tôi một hơi nói xong quan điểm của mình, Chu trưởng phòng lại lập tức đưa ra nghi vấn. Đợi đã, mặc dù cậu nói có lý, nhưng tôi có mấy thắc mắc. Tôi biết Chu trưởng phòng muốn hỏi gì, nhưng thấy vẻ mặt không nói không được của ông ấy, tôi đành kiên nhẫn nghe. Chu trưởng phòng nói, vấn đề thứ nhất, theo như cậu nói, Lâm Hạo là người chứng kiến chứ không phải kẻ trực tiếp gây án. Vậy tại sao hắn lại đến tự thú? Mục đích tự thú của hắn là gì? Thay người khác nhận tội hay là chủ động tìm đường chết? Vấn đề này thực ra tôi hiện giờ cũng chưa nghĩ thông suốt, nhưng tôi luôn cảm thấy nó có liên quan đến việc Lâm Hạo liên tục đòi xem camera. Chu trưởng phòng thấy tôi không trả lời lại tung ra câu hỏi thứ hai. Hồ sơ mua hàng trên điện thoại của Lâm Hạo hiển thị rõ ràng những thứ đó đều được mua trước ngày 22 tháng 4. Hơn nữa, qua giám định kỹ thuật, chúng thực sự đã từng được dùng dưới sông Sa Hà. Nếu án mạng thực sự tồn tại mà Lâm Hạo lại không phải hung thủ, vậy tại sao hắn lại mua những thứ đó? Lần này không đợi tôi phản ứng, Chu trưởng phòng hỏi thẳng vào vấn đề mấu chốt nhất. Thi thể, chúng ta đến giờ vẫn chưa tìm thấy thi thể, phía xã hội cũng không có tin báo về người mất tích. Camera đêm đó cũng không quay được người phụ nữ mà Lâm Hạo nói, đó mới là mấu chốt của vấn đề. Một vụ án mạng không có thi thể thì có gọi là án mạng không? Một hung thủ sát hại một nhân vật hư cấu thì có gọi là hung thủ không? 3 câu hỏi liên tiếp của Chu trưởng phòng, câu nào cũng đánh trúng vào những điểm nghẽn then chốt của toàn bộ suy luận logic. Nói thật, tôi không trả lời được, nhưng trực giác sâu thẳm trong lòng bảo tôi rằng chắc chắn có vấn đề. Vì vậy, tôi im lặng hồi lâu rồi hỏi ngược lại. Vậy tại sao Lâm Hạo lại cứ khăng khăng đòi xem camera đêm đó? Từ lúc ngồi vào phòng thẩm vấn cho đến khi bị anh đưa đến trại tạm giam, chỉ trong vài tiếng ngắn ngủi, hắn đã yêu cầu 4 lần. Thậm chí nếu không phải bị đưa đi, có lẽ còn có lần thứ 5, thứ 6. Nếu không có án mạng xảy ra, nếu hắn chỉ đơn thuần là muốn tìm cảm giác mạnh nên cố tình báo án giả, tại sao lại phải kiên trì đòi xem camera? Mục đích xem camera của hắn là gì? Là camera có vấn đề hay hắn có vấn đề? Chu trưởng phòng ngập ngừng. Một lúc sau, ông ấy cũng thấy đau đầu. Tôi không biết, hành vi cứ đòi xem camera của nó đúng là có vấn đề, nhưng cụ thể vấn đề ở đâu chắc chỉ có chính nó mới rõ, hay là gọi nó về thẩm vấn lại lần nữa. Mặc dù tôi và Chu trưởng phòng có những suy đoán khác nhau, nhưng vì không tìm thấy thi thể và cũng không có người báo mất tích, chúng tôi không thể giam giữ Lâm Hạo quá lâu. Sau khi hoàn tất các thủ tục răn đe về việc báo án giả, Lâm Hạo được thả ra sau 48 giờ tạm giữ hành chính. Ngày Lâm Hạo rời khỏi đồn, tôi đứng ở cửa nhìn theo bóng lưng cao gầy của hắn. Hắn không hề tỏ ra vui mừng vì được tự do, ngược lại trông hắn còn lo âu và thất thần hơn cả lúc mới đến tự thú. Cậu vẫn nghĩ hắn có vấn đề à? Chu trưởng phòng tiến lại gần, vỗ vai tôi. Anh không thấy lạ sao? Một người tự thú nhận mình giết người, khi được thả ra vì không đủ bằng chứng lại không hề thở phào nhẹ nhõm mà lại trông như thể vừa bị kết án tử hình vậy. Tôi trầm ngâm đáp. Đêm đó tôi không về nhà mà ở lại văn phòng để xem lại toàn bộ camera của công viên Thành Tây một lần nữa. Tôi mở rộng phạm vi thời gian,
không chỉ đêm ngày 22 mà cả những ngày trước và sau đó. Tôi tập trung vào những chiếc camera ở lối ra vào công viên. Nếu người phụ nữ đó thực sự tồn tại, cô ta phải vào công viên bằng cách nào đó. Nhưng kết quả vẫn là con số 0. Không có ai mặc áo trắng đi giày cao gót đỏ xuất hiện trong khung hình vào khoảng thời gian đó. Đúng lúc tôi định tắt máy tính để chợp mắt một lát, điện thoại trực ban vang lên hồi chuông dồn dập. Đội hình sự nghe đây. Báo cáo, có án mạng tại chung cư Thủy Ngạn Minh Châu. Nạn nhân là Lâm Hạo. Tôi và Chu trưởng phòng phóng xe như bay đến hiện trường. Căn hộ tầng 23 nơi chúng tôi vừa lục soát vài ngày trước, giờ đây nồng nặc mùi máu tanh. Lâm Hạo nằm gục ngay cạnh bàn làm việc trong phòng ngủ phía bắc, ngay cạnh chiếc kính thiên văn mà tôi từng cầm trên tay. Một vết cắt sâu hoắm ở cổ đã lấy đi mạng sống của hắn. Máu bắn tung tóe lên những trang bản thảo dở dang trên bàn. Chuyện quái gì thế này? Chu trưởng phòng lẩm bẩm, gương mặt tái mét. Vừa mới thả ra chưa đầy 10 tiếng đồng hồ. Tôi đeo găng tay, tiến lại gần thi thể. Mắt Lâm Hạo vẫn trợn trừng nhìn thẳng ra phía cửa sổ, hướng về công viên đất ngập nước. Trên bàn tay phải của hắn vẫn còn cầm chặt một chiếc điện thoại di động, màn hình vẫn đang sáng. Tôi cẩn thận lấy điện thoại ra, trên màn hình là một tin nhắn chưa kịp gửi đi. Người nhận là số máy trực ban của đội hình sự chúng tôi. Nội dung tin nhắn chỉ vỏn vẹn vài chữ. Tôi đã thấy cô ta trên camera, cô ta không phải người. Dòng chữ chưa kịp gửi này khiến sống lưng tôi lạnh toát. Lâm Hạo đã thấy gì? Hắn lấy đâu ra dữ liệu camera để xem khi mà chúng tôi đang giữ toàn bộ ổ cứng gốc? Chúng tôi lập tức phong tỏa hiện trường và triệu tập quản lý tòa nhà cũng như đơn vị vận hành camera của công viên. Tôi đã kiểm tra toàn bộ hệ thống, chỉ có 12 chiếc camera hoạt động trong khu vực đó vào đêm 22. Tôi gằn giọng hỏi người phụ trách kỹ thuật, Lâm Hạo lấy đâu ra camera để xem? Người phụ trách run rẩy trả lời, thưa cán bộ, thực ra còn một chiếc camera thử nghiệm của một công ty công nghệ đang lắp đặt trái phép để test tính năng nhận diện hồng ngoại ban đêm. Nó nằm ngay trên đỉnh cột đèn gần đoạn sông đó. Vì là lắp chui nên nó không kết nối với hệ thống trung tâm của chúng tôi. Nó đâu? Dữ liệu đâu? Tôi túm lấy cổ áo hắn. Dữ liệu được truyền trực tiếp lên đám mây. Nhưng sáng nay phía công ty đó báo lại là tài khoản truy cập đã bị xâm nhập từ bên ngoài. Tôi chợt nhớ đến chiếc máy tính xách tay trong phòng Lâm Hạo. Hắn là một nhà văn nhưng trước đó hắn từng học về công nghệ thông tin. Việc hắn xâm nhập vào một hệ thống bảo mật lỏng lẻo để xem camera không phải là điều bất khả thi. Khi đội kỹ thuật khôi phục lại lịch sử truy cập trên máy tính của Lâm Hạo, chúng tôi tìm thấy một đoạn video đã được tải về. Đó là góc quay từ trên cao nhìn xuống đúng vị trí mà Lâm Hạo khai đã xảy ra án mạng. Đoạn video bắt đầu từ lúc 23 giờ 15 phút ngày 22 tháng 4. Trong màn hình đen trắng của camera hồng ngoại, chúng tôi thấy Lâm Hạo, hắn lặn xuống nước đúng như lời khai. Một lúc sau, một bóng người xuất hiện trên bờ sông. Đó là một người phụ nữ. Dù là hình ảnh hồng ngoại, chúng tôi vẫn thấy chiếc áo lót trắng phát sáng rực rỡ dưới ống kính. Cô ta đứng đó nhìn xuống mặt nước. Lâm Hạo từ dưới nước nhô lên, kéo chân cô ta xuống. Cuộc giằng co diễn ra chóng vánh. Lâm Hạo dìm cô ta xuống nước, sau đó lặn xuống để cố định thi thể. Mọi thứ hoàn toàn khớp với lời tự thú của Lâm Hạo. Cho đến khi 10 phút sau khi Lâm Hạo rời khỏi hiện trường bằng đường thủy, mặt nước nơi giấu xác đột nhiên sủi bọt mạnh, một bàn tay nhô lên. Người phụ nữ đó, cô ta không hề chết. Cô ta từ từ bò lên bờ sông, nhưng điều kinh khủng nhất là cách cô ta vận động, xương cốt cô ta kêu răng rắc, vặn vẹo theo những góc độ không tưởng. Cô ta đứng thẳng dậy, nhìn về phía camera. Trong giây lát, đôi mắt cô ta phát ra một luồng sáng trắng kỳ quái do phản chiếu tia hồng ngoại. Cô ta không hề bỏ chạy. Cô ta nhìn lên phía tòa chung cư Thủy Ngạn Minh Châu, đúng hướng cửa sổ phòng Lâm Hạo và nở một nụ cười lạnh lẽo. Đến lúc này, tôi mới hiểu tại sao Lâm Hạo lại hoảng loạn đòi tự thú. Hắn không phải sợ cảnh sát, hắn đang trốn chạy khỏi thứ đó. Hắn tưởng rằng vào tù là nơi an toàn nhất. Khi bị chúng tôi thả ra, hắn biết mình đã bị tuyên án tử. Hắn cố gắng hack vào camera để xác nhận xem thứ mình đối mặt là gì. Và khi nhìn thấy đoạn video đó, hắn đã hiểu ra sự thật. Chu trưởng phòng, kiểm tra lại dấu vết tại hiện trường Lâm Hạo bị hại ngay. Tôi hét lên. Kết quả giám định trả về ngay sau đó khiến toàn đội lặng đi vì sợ hãi. Trên cổ Lâm Hạo và trên chiếc kính thiên văn không hề có dấu vân tay của người lạ. Thay vào đó, người ta tìm thấy những vệt nước sông và chất nhầy kỳ lạ. Đặc biệt, bên dưới lớp da cổ của Lâm Hạo, bác sĩ pháp y tìm thấy một chiếc đinh sắt loại đinh mà Lâm Hạo khai đã dùng để cố định thi thể dưới đáy sông. Thứ mà Lâm Hạo cố dìm chết đã quay lại, và nó dùng chính phương thức của hắn để kết liễu hắn. Đúng lúc đó, đèn trong phòng làm việc của chúng tôi chợt chớp tắt, một luồng khí lạnh lẽo từ đâu tràn vào. Tôi nhìn ra ngoài hành lang, trong bóng tối lờ mờ, một bóng trắng với đôi giày cao gót đỏ đang từ từ tiến lại gần. Tiếng gót giày nện xuống sàn nhà nghe lộc cộc, lộc cộc. Tiếng lộc cộc vang lên đều đặn, mỗi lúc một gần. Chu trưởng phòng rút súng ra, tay ông ấy hơi run. Trong cái hành lang vắng lặng của đội hình sự vào lúc nửa đêm, tiếng động đó giống như tiếng búa gõ vào dây thần kinh của chúng tôi. Ai đó? Đứng lại! Chu trưởng phòng quát lớn. Bóng trắng dừng lại ở góc rẽ. Ánh đèn tuýp trên trần nhà chớp tắt liên hồi rồi phụt tắt hẳn. Trong bóng tối, tôi thấy một đôi mắt phát ra ánh sáng trắng nhợt nhạt.
Đó không phải là ánh mắt của con người, nó vô hồn và lạnh lẽo như mặt nước sông Sa Hà vào đêm đông. Cháy, cháy rồi, tiếng hô hoán từ phòng lưu trữ hồ sơ vang lên. Một luồng khói đen kịt tràn ra hành lang, bóng trắng đó đột nhiên biến mất trong làn khói. Chúng tôi vội vã chạy đi dập lửa. Khi ngọn lửa được khống chế, tôi bàng hoàng nhận ra toàn bộ hồ sơ vụ án Lâm Hạo, bao gồm cả những trang bản thảo đẫm máu và chiếc điện thoại của hắn đã bị thiêu rụi hoàn toàn. Mọi bằng chứng vật chất về sự tồn tại của người phụ nữ đó đã không còn, chỉ còn lại chúng tôi những người đã tận mắt xem đoạn video từ chiếc camera thứ 13. Sáng hôm sau, mặc kệ sự ngăn cản của cấp trên vì cho rằng tôi quá căng thẳng sau vụ Lâm Hạo, tôi quyết định tự mình đi điều tra lịch sử của đoạn sông Sa Hà đó. Tôi tìm đến một cụ già đã sống ở khu vực này hơn 60 năm. Khi nghe tôi mô tả về người phụ nữ mặc áo trắng, đi giày cao gót đỏ, mặt cụ biến sắc, tay run rẩy đánh rơi cả chén trà. Cậu không nên động vào chuyện này, cụ thì thào. Đó là chuyện của 10 năm trước. 10 năm trước khi khu chung cư Thủy Ngạn Minh Châu còn chưa được xây dựng, nơi đó là một xưởng dệt may cũ. Có một cô công nhân trẻ tên là Lâm Mỹ. Cô ấy xinh đẹp, hay cười và luôn đi một đôi giày cao gót màu đỏ, món quà từ người chồng sắp cưới. Nhưng rồi một đêm, Lâm Mỹ bị sát hại ngay bên bờ sông. Hung thủ đã dùng đinh sắt đóng vào cổ cô ấy để ngăn cô ấy kêu cứu, sau đó dìm xác xuống sông. Điều đáng sợ nhất là vụ án đó chưa bao giờ được phá, thi thể của Lâm Mỹ cũng chưa từng được tìm thấy. Tôi rùng mình khi nhớ lại bản báo cáo giám định của Lâm Hạo. Hắn khai mình gây án vì muốn tìm linh cảm sáng tác, hắn chọn cách đóng đinh, dùng bình oxy lặn xuống sông. Chu trưởng phòng, tôi gọi điện ngay cho ông ấy, kiểm tra ngay hồ sơ cũ của 10 năm trước, ai là người đầu tiên phát hiện ra việc Lâm Mỹ mất tích. Một lúc sau, Chu trưởng phòng phản hồi với giọng nói run rẩy. Là một thanh niên tên Lâm Hạo, lúc đó hắn mới 18 tuổi, là nhân viên giao hàng bán thời gian cho xưởng dệt. Vậy ra Lâm Hạo không phải là kẻ chứng kiến của hiện tại, hắn là kẻ chứng kiến hoặc có thể là đồng lõa của vụ án từ 10 năm trước. Cuốn tiểu thuyết mà hắn viết bấy lâu nay không phải là hư cấu, đó là lời tự thú được che đậy dưới danh nghĩa văn chương. Hắn quay lại hiện trường vào đêm 22 tháng 4 không phải để hạ sát người mới, mà là để thực hiện một nghi thức tế lễ hoặc để kiểm tra xem thi thể 10 năm trước còn ở đó hay không. Nhưng tại sao thứ đó lại xuất hiện ngay lúc này? Tôi quay lại căn hộ của Lâm Hạo, bất chấp việc nơi đây đã bị niêm phong, tôi lật tung mọi thứ còn sót lại. Dưới khe hở của tấm ván sàn trong phòng ngủ, tôi tìm thấy một chiếc hộp gỗ mục nát, bên trong là một đôi giày cao gót màu đỏ. Lớp da đã bong tróc nhưng màu đỏ của nó vẫn tươi rói như máu mới chảy, và bên cạnh đôi giày là một tấm ảnh. Trong ảnh là Lâm Mỹ đang mỉm cười đứng cạnh một người đàn ông trung niên. Người đàn ông đó không phải Lâm Hạo, gương mặt đó tôi đã thấy ở đâu đó rất gần đây. Tôi nhìn vào gương trên tủ quần áo và giật mình kinh hãi, người đàn ông trong ảnh chính là người phụ trách kỹ thuật của đơn vị vận hành camera, kẻ đã nói với tôi về chiếc camera thứ 13. Tôi nhận ra mình đã rơi vào một cái bẫy tinh vi, chiếc camera thứ 13 không hề tồn tại. Đoạn video mà tôi xem trên máy tính của Lâm Hạo thực chất là một đoạn phim đã được dựng sẵn bằng công nghệ AI kỹ thuật cao. Kẻ sát hại Lâm Hạo không phải là ma quỷ, mà là kẻ đã dùng nỗi sợ hãi và lương tâm cắn rứt của Lâm Hạo để điều khiển hắn. Kẻ phụ trách kỹ thuật đó tên là Trần Minh, hắn chính là hung thủ thực sự 10 năm trước. Lâm Hạo đã thấy hắn hạ sát Lâm Mỹ và đã tống tiền hắn suốt 10 năm qua. Trần Minh biết Lâm Hạo đang viết tiểu thuyết về vụ án đó nên hắn đã lên kế hoạch để Lâm Hạo tự tìm đến cái chết. Hắn dàn dựng cảnh ma hiện hình trên video để làm Lâm Hạo phát điên, sau đó lẻn vào nhà hạ sát hắn và ngụy trang thành một vụ trả thù tâm linh. Đúng lúc tôi định rời khỏi căn hộ để báo tin cho Chu trưởng phòng, cửa phòng đột ngột khóa trái. Hệ thống loa trong căn hộ vang lên tiếng cười của Trần Minh. Cảnh sát Vũ, cậu thông minh lắm, nhưng cậu có biết tại sao Lâm Mỹ không bao giờ được tìm thấy không? Vì cô ấy vẫn luôn ở đây, ngay sau lưng cậu đấy. Tôi quay người lại, trong bóng tối của căn phòng ngủ không cửa sổ, một bóng trắng đang từ từ bò ra từ dưới gầm giường. Tiếng xương cốt kêu răng rắc khiến da gà tôi nổi lên từng lớp. Trong ánh sáng lờ mờ từ chiếc điện thoại, bóng trắng đó không bò nhanh, nhưng mỗi chuyển động của nó đều mang theo một áp lực khủng khiếp. Tôi rút súng, tay siết chặt báng cầm, đứng yên. Cảnh sát đây. Bóng trắng dừng lại, dưới mái tóc dài rũ rượi, một khuôn mặt trắng bệch dần ngẩng lên. Đó là một hình nhân bằng giấy được làm tinh xảo đến mức đáng sợ, bên trên dán khuôn mặt được cắt ra từ tấm ảnh của Lâm Mỹ. Bên trong hình nhân là một hệ thống dây cáp và motor nhỏ. Đó là lý do nó có thể cử động và tạo ra tiếng kêu lạ. Hóa ra là trò giả thần giả quỷ. Tôi thở hắt ra, nhưng ngay lập tức một luồng gió lạnh tạt mạnh vào gáy. Rầm, chiếc tủ quần áo phía sau tôi đổ sập xuống. Trần Minh từ phía sau chiếc tủ lao ra, trên tay hắn là một thanh xà beng sắt. Hắn không còn vẻ run rẩy của gã kỹ thuật viên thường ngày, ánh mắt hắn đỏ ngầu, tràn đầy sát khí. Mày biết quá nhiều rồi, thằng cảnh sát. Hắn gầm lên và vung thanh sắt về phía đầu tôi. Tôi kịp thời cúi người né tránh, cú đánh rượt qua vai khiến tôi đau nhói. Khẩu súng của tôi bị văng ra xa dưới gầm giường. Trong không gian chật hẹp và tối tăm, tôi phải vật lộn sinh tử với một kẻ đã mất hết nhân tính. Trần Minh khỏe hơn tôi tưởng, hắn điên cuồng tấn công, miệng không ngừng lẩm bẩm. 10 năm rồi, tao đã giấu kín nó 10 năm.
Lâm Hạo chết là đáng, và mày cũng vậy. Tôi lùi dần về phía cửa sổ tìm cách phản công, bất chợt chân tôi vấp phải chiếc hình nhân giấy dưới sàn. Trần Minh chớp thời cơ lao đến bóp cổ tôi, hắn đè chặt tôi xuống sàn nhà, đôi bàn tay như gọng kìm siết lấy cuống họng tôi. Oxy dần cạn kiệt, tầm nhìn của tôi bắt đầu nhòe đi. Đúng lúc đó, hệ thống loa trong phòng vốn đang phát tiếng cười của hắn bỗng nhiên rè nhiễu cực mạnh, rồi phát ra một âm thanh khác, đó là tiếng nước chảy, tiếng bọt khí sủi lên và một giọng nữ thều thào. Anh Minh, cứu em. Cánh tay của Trần Minh khựng lại, hắn run rẩy nhìn quanh. Ai đó? Mày cài bẫy tao à? Không phải tôi khó khăn thốt ra từng chữ. Tiếng nói đó không phát ra từ loa, nó phát ra từ phía sau lưng chúng tôi, từ hướng cửa sổ nhìn ra sông Sa Hà. Trần Minh buông tay khỏi cổ tôi, hắn loạng choạng đứng dậy, lùi lại phía sau. Trên mặt kính cửa sổ, dù đang ở tầng 23, một bàn tay xanh xao nhấp nháp bùn đất đang áp chặt vào kính. Những vệt nước rền sệt chảy xuống, in rõ hình móng tay đang cào cấu vào lớp kính cường lực. Lâm Mỹ, không thể nào, mày đã chết rồi, tao đã đóng đinh vào cổ mày, tao đã dìm mày xuống chỗ sâu nhất. Trần Minh gào lên trong hoảng loạn, hắn vung thanh xà beng đập nát cửa sổ kính. Gió rít gào thổi tung những tờ bản thảo của Lâm Hạo bay khắp phòng. Nhưng ngoài cửa sổ không có ai cả, chỉ có bóng tối mênh mông của màn đêm bao trùm lên dòng sông phía dưới. Trần Minh đứng bên mép cửa sổ bị vỡ, người run cầm cập, hắn đột nhiên ôm đầu cười ha hả. Mày thấy chưa, tao đã giết nó 2 lần, nó không thể quay lại được. Nhưng nụ cười của hắn chợt tắt ngấm khi hắn nhìn xuống đôi bàn tay mình. Những vệt bùn đất và nước sông từ đâu không biết đã bám đầy lên cánh tay hắn. Và kỳ lạ thay, đôi giày hắn đang đi, chúng đột nhiên chuyển sang màu đỏ rực, giống hệt đôi giày cao gót của Lâm Mỹ 10 năm trước. Chân của tao, chuyện gì thế này? Trần Minh mất thăng bằng, như có một lực kéo vô hình từ bên dưới, hắn bị lôi mạnh về phía khoảng không ngoài cửa sổ. Hắn bám lấy bệ cửa, gào thét tên tôi để cầu cứu. Tôi lao đến, định nắm lấy tay hắn, nhưng ngay giây phút tay tôi chạm vào tay hắn, tôi cảm nhận được một luồng điện lạnh thấu xương. Trong bóng tối dưới chân hắn, tôi thoáng thấy một bóng trắng đang ôm chặt lấy đôi chân hắn, kéo hắn xuống. Buông tôi ra, Lâm Mỹ, buông ra. Đó là lời cuối cùng của Trần Minh trước khi hắn rơi thẳng xuống từ tầng 23. Tiếng động khô khốc dưới sân chung cư báo hiệu kết thúc một tội ác kéo dài 10 năm. Khi cảnh sát và cứu thương đến hiện trường, họ tìm thấy xác Trần Minh nằm biến dạng dưới đất. Điều kỳ lạ duy nhất mà pháp y ghi nhận là trên cổ hắn có một vết đóng đinh sâu hoắm, dù lúc rơi xuống hắn không hề va chạm vào vật sắc nhọn nào như vậy. Vài ngày sau, đội thợ lặn chuyên nghiệp được điều động để rà soát lại đoạn sông Sa Hà một lần nữa theo lời khai cuối cùng của Trần Minh mà tôi ghi lại được. Lần này họ không tìm thấy thi thể nào ở dưới đáy sông, nhưng họ tìm thấy một chiếc hộp sắt rỉ sét bị xích chặt vào chân cầu. Bên trong chiếc hộp là bộ xương của một người phụ nữ và một đôi giày cao gót màu đỏ vẫn còn nguyên vẹn. Khi tôi đứng trên bờ nhìn chiếc hộp được đưa lên, tôi chợt thấy một bóng trắng đứng thấp thoáng bên bụi lau sậy phía đối diện. Cô ấy không còn vẻ đáng sợ, cô ấy mỉm cười, cúi đầu chào tôi rồi từ từ tan biến vào làn sương sớm trên mặt sông. Tôi thở phào, lấy điện thoại ra xóa đoạn video về chiếc camera thứ 13. Vụ án khép lại, nhưng mỗi khi đi ngang qua đoạn sông đó vào buổi đêm, tôi vẫn nghe như có tiếng gót giày lộc cộc vang lên từ phía xa xăm. Lưới trời tuy thưa nhưng khó lọt, không có vụ án nào là hoàn hảo, cũng không có tội ác nào có thể bị che đậy mãi mãi. Trần Minh tưởng rằng mình đã chôn giấu được sự thật suốt 10 năm, Lâm Hạo tưởng rằng có thể mượn tay quy luật tự nhiên để thoát tội. Nhưng cuối cùng, thứ kết liễu họ không chỉ là bản án của pháp luật, mà chính là bản án lương tâm và sự trừng phạt từ những tội lỗi mà họ đã gieo rắc. Tội ác có thể trốn chạy trong chốc lát, nhưng bóng tối của sự sợ hãi sẽ gặm nhấm kẻ thù ác cho đến hơi thở cuối cùng. Sự giải thoát duy nhất cho một tâm hồn lầm lỗi chính là sự thành thật và cái giá phải trả trước ánh sáng của công lý. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện vừa rồi mang lại những giây phút nghẹt thở và bài học sâu sắc, hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh ngay hôm nay để không bỏ lỡ những vụ án hình sự ly kỳ tiếp theo. Đừng quên để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Theo bạn, điều đáng sợ nhất trong vụ án này là gì? Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.